Edon Việt Nam xin chào các bạn. Hôm nay Edon Việt Nam sẽ giới thiệu cho các bạn một chiếc máy hàng mít chuyên ngành nha các bạn, mít NBC 250 một pha. Đây là một cái dòng máy hàng mít mà Edon Việt Nam bán cực kỳ là chạy vào những cái phân xưởng cơ khí. Các anh thợ rất là tin dùng luôn. Máy này á là chuyên hàng mít, chỉ có một chức năng hàng mít thôi, và máy sử dụng điện một pha, dòng hàng là 250A. Dây hàng á thì máy sử dụng được dây hàng 0.8 và 1 ly. Trên tất cả những cái dòng máy hàng của Edon á thì luôn luôn có tem chống hàng giả, đồng thời là tem bảo hành điện tử 18 tháng trên toàn quốc. Tất cả những cái dòng máy của Edon, từ máy hàng cho đến máy plasma, đều được sản xuất trên dây chuyền và công nghệ của Nhật Bản, cho nên là Edon luôn luôn tự tin rằng sản phẩm của mình cực kỳ là chất lượng và cực kỳ là bền luôn. Và bây giờ Edon Việt Nam sẽ hướng dẫn cho các bạn cách điều chỉnh máy và những cái thông số ở trên máy nè. Mã của máy là mít NBC 250 một pha. Máy có hai màn hình hiển thị, V là volt, A là ampe nha các bạn, và hai đèn báo hiệu nguồn và báo hiệu quá nhiệt. Có một cái nút cho dây ra ngoài nhanh là cái nút màu đỏ đó. Khi mà các bạn nhấn cái nút màu đỏ đó thì cái bộ motor nó sẽ tự động nó chạy để đẩy dây ra ngoài nhanh nha. Đó là cái nút cho dây ra ngoài nhanh. Và bên cạnh đó thì Edon Việt Nam sẽ cho các bạn xem rõ ràng hơn về cái bộ motor truyền tải dây của máy. Cái công suất của bộ motor này là 3.5A. Đây là cận cảnh cái bộ motor của máy bằng hợp kim nhôm nè. Máy có bộ motor cực kỳ là mạnh luôn đó. Cái công suất 3.5 là một cái công suất rất là mạnh cho chiếc máy hàng mít dòng hàng 250A. Tiếp theo là mình có 3 núm điều chỉnh nha các bạn. Đầu tiên là núm voltage, là núm điều chỉnh lửa hay còn gọi là núm điều chỉnh volt. Thứ hai là welding current, là núm điều chỉnh dòng hàng chính của mình, đồng thời cũng là núm điều chỉnh tốc độ ra dây trong quá trình mà mình hàng luôn nè. Thứ ba là induction adjust, là điều chỉnh độ tự cảm cho ra một cái mối hàng cực kỳ là êm luôn. Phía dưới mình có hai jack kết nối. Đầu tiên là jack kết nối giữa súng hàng mít với máy. Thứ hai là jack kết nối giữa kẹp mát với máy. Đi qua mặt bên hông của máy thì sẽ có một cái nắp mình mở lên. Đó, mình mở nắp này lên á thì mình sẽ thấy được cái bộ motor truyền tải dây của máy. Đây là một cái bộ motor hồi nãy Edon Việt Nam đã cho các bạn xem cận cảnh rồi. Mình hướng ra phía sau á là sẽ có một cái tay cầm nè. Cái tay cầm này á thì nó sẽ hỗ trợ cho các bạn trong quá trình mà di chuyển máy. Kế bên cái tay cầm á thì mình sẽ có một cái rulo để chứa đựng cuộn dây. Máy này á thì mình sẽ lắp được cuộn dây từ 5kg lên đến 15kg. Và hướng xuống dưới á là mình sẽ thấy được một cái ruột gà hay còn gọi là dây dẫn hướng, và cái dây dẫn hướng này sẽ hỗ trợ truyền tải dây từ cái bộ rulo đi vào motor và đi ra súng hàng của mình nha. Chiếc máy hàng mít NBC 250 một pha chính hãng của hãng Edon này được bảo hành 18 tháng chính hãng. Trên máy có tem chống hàng giả của máy, và máy này thì sẽ hàng được dây hàng 0.8 1 ly và hàng trên vật liệu dày từ 0.6 cho đến 5 ly. Máy sử dụng điện 220V, và đằng sau máy thì sẽ có một cái CB nguồn on-off nè, sử dụng đồng hồ 36V và một cái dây nguồn 220V. Xuống phía dưới là mình sẽ có một cái quạt tản nhiệt, một cái van để kết nối khí và một bảng thông số kỹ thuật đằng sau máy. Bây giờ các bạn hãy theo chân Edon Việt Nam đi xem phụ kiện đi theo máy gồm những gì nè. Đầu tiên là mình sẽ có một cái súng hàng mít dài 3m đi theo máy. Đây là cái súng dài 3m nè. Thứ hai là mình sẽ có một cái kẹp mát dài 3m. Và đây là một cái ống dẫn khí dài 2m, một cái đồng hồ khí CO2 đi theo máy, và đây là cái đồng hồ 36V. Tiếp theo là hai cái bét hàng. Và sau đó là mình sẽ có hai cái cổ dê và một cái lục giác. Và đây là cái phiếu bảo hành 18 tháng chính hãng, có luôn hai cuốn sách hướng dẫn, một cuốn sách hướng dẫn tiếng Anh và một cuốn sách hướng dẫn bằng tiếng Việt. Bây giờ Edon Việt Nam mời các bạn đi xem Edon Việt Nam test cho chiếc máy mít NBC 250 một pha này. Máy này là sử dụng điện 220V, và đây là hai cái phôi sắt thép mà Edon Việt Nam chuẩn bị test cho các bạn. Và trước khi test thì Edon sẽ đo cho các bạn chính xác cái độ dày của hai cái phôi này là dày bao nhiêu. Ở đây cái phôi dày của mình là 5 ly 98 nè. Và cái phôi mỏng hơn á thì Edon sẽ đo cho các bạn luôn. 1 ly 09 nè. 1 ly 09 cho một cái phôi mỏng và 5 ly 98 cho một cái phôi dày. Và Edon sẽ test hàng góc cho hai cái phôi mỏng trước cho các bạn, 1 ly 09.
Chiếc máy hàng mít NBC 251 pha này hàng cực kỳ là êm luôn, hàng độ mỏng cực kỳ là êm. Và đây là chi tiết cái mối hàng mà Aeon Việt Nam vừa mới test xong cho một ly 09. Với cái mối hàng này á, thì Aeon Việt Nam kéo một đường dài, không có bị lủng, không có bị ngắt quãng nha các bạn. Và đây là chiếc máy mít NBC 251 pha của mình, xem lại mối hàng rất là ngấu luôn và rất là đẹp. Và bây giờ cái mối hàng tiếp theo đó là Aeon sẽ test cho hai cái phô giày 5 ly 98. Hồi nãy Aeon Việt Nam có đo cho các bạn rồi, và bây giờ Aeon Việt Nam sẽ tiếp tục test ghép mí hai cái phô giày 5 ly 98 nha. Đây là hai cái phô giày 5 ly 98 Aeon ghép lại với nhau, và Aeon sẽ test có một cái độ hở khoảng 3 ly ở giữa. Và các bạn xem Aeon test, thứ nhất là các bạn xem độ mịn của mối hàng, thứ hai là các bạn xem độ ngấu của mối hàng có ngấu ra đằng sau không nhé. Và đây là chi tiết cái mối hàng mà Aeon Việt Nam vừa mới hàng xong, nó còn rất là nóng ở đây nè. Aeon sẽ quay cận cảnh cái mối hàng cho các bạn xem, và sau đó Aeon sẽ cho các bạn xem cái độ ngấu ở đằng sau luôn nhé. Đây là chi tiết của mối hàng, nó cũng khá là đẹp luôn đó, nó rất là mịn. Và cái độ ngấu của mối hàng nó ngấu sâu ra đằng sau luôn. Và đó là Aeon đã giới thiệu xong chi tiết về máy, về phụ kiện đi theo máy. Đồng thời Aeon có test máy thực tế cho các bạn xem, để cho các bạn xem và các bạn nắm rõ hơn về chiếc máy hàng mít NBC 251 pha này. Đây là một cái dòng máy hàng mít chuyên ngành nha các bạn, chuyên ngành chỉ có một chức năng hàng mít thôi. Và máy này hàng được sắt thép inox đồng nhôm và tất cả những cái vật liệu hàng luôn, chuyên làm nghề cho các anh thợ. Nếu các anh thợ cần những cái dòng máy như thế này thì hãy liên hệ đến tất cả những cái đại lý của Aeon trên toàn quốc. Aeon đảm bảo với các bạn đây là một cái sản phẩm cực kỳ là chất lượng luôn, sản xuất trên dây chuyền và công nghệ của Nhật Bản, cho nên là các bạn cứ yên tâm về cái sản phẩm của Aeon phân phối nha. Aeon cảm ơn các bạn rất là nhiều. Bye bye các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong cái video đợt sau.